Good evening, everybody. Now this is lesson 20, I suppose 25. Yes, lesson 25. And there will be two parts in the lesson today. We'll start with speaking, and after having a break, we'll move to IELTS writing test one. And in the speaking part today, we'll review what we have learned in IELTS speaking part two, because in the next lesson, in lesson, not the next lesson, in lesson 26, we'll move to IELTS speaking part three, the final part, right? So let me share my screen here. So these are 7 main topic areas that I already told you guys about. I also said that it is impossible to prepare every topic in IELTS Speaker Part 2. That's true. That is why, besides IELTS, we have a life, right? We have other things to do. You can't spend like 20 hours a day learning IELTS. And due to time limits, preparing key topics and being willing to make changes are better strategies. So here, these are 7 main topic areas. All right. So today we'll move to number 7. What you guys should do when you receive a very, very difficult topic or a topic which is unexpected. All right. So the best scenario is that you prepare a topic at home and then you get that topic on the day you take your IELTS speaking test, or you get a topic which is very similar to the topic that you already prepared. That is good. However, in an unexpected situation, you may not get the topic that you already prepare, and the topic can be a little bit unfamiliar, right? So yes, I'm talking about topic area number 7. What you should do when you have to deal with a very difficult topic or a topic which is very unfamiliar, right? Um, Hello, Khánh Linh. Hi. Hello. Okay, hi. And so today I will choose two topics which students usually complained a lot about. Okay, let me share my screen. And example number 1 here. You may receive a topic. This is example number 1, and you may receive a topic which requires you to describe a plant grown in your country. So the word plant, it has a very general meaning. It includes a lot of things ranging from very big trees like coconut trees or orange trees to something small and lovely like a rose tree um, or just a flower. And so here many students consider this as a difficult topic because they lack vocabulary to describe a plant, a tree, or a flower specifically. So this is example number 1, right? Um, a, a quick reminder before I move on to another topic. The word plant is a countable noun, and names of plants are countable too. So for example, if you describe let's take the word rose as an example. Rose is a countable noun, so please don't say I like rose. You either have to say I like roses, the plural form, or I like a rose, right? Or the rose. Thank you. So let's look at another example. Example number 2. Okay. Example number 2. It requires you to describe a wild animal from your country. So there are two parts in this topic. Number 1, a wild animal.
not a domesticated animal, not an animal that lives in your home like a dog or a cat. The topic requires you to talk about something wild like an elephant, a tiger, or a bear. And also, this animal must come from your country. So in case that you guys want to talk about a lion, uh, then I need to tell you that lions are not native to Vietnam. Lions are native to Africa. So if you want to talk about something from Vietnam, let's talk about maybe a tiger or an elephant or maybe a monkey. All right. Um, so what should we do to deal with difficult topics effectively? And I have just shown you guys two examples. Um, and instead of telling you what to do in a lengthy and boring way, I will let you find out what you should do all by yourself, right? First of all, I will send you guys the two files that I have just shown you. Let's wait for me for about 10 seconds. I think five or six of your friends are not here today. Maybe traffic is very bad today and they are still stuck on the road. Um, okay, here it is. Mm, here. Um, so, Chan, can you please help me check the chat box and tell us what you see? Yes, teacher, I received a file named example two difficult topic. Oh wow, that's my bad. I'm sorry. I'm sorry. That should be okay. Everybody, let's forget the second file. Just forget the second file. I think that Chang, there's another file, right? Yes, another file named example one difficult topic. Yes, example one. Very good. Thank you. And and yes, example one and example two, exactly. Thank you, Chang. So everybody, let's get both files, and when you open them, let me open one file. You will see something like this. On the top, you will see the topic. Yes, describe a plant grown in your country. Let's ignore this for now. Let's ignore this. Instead, we'll focus on 8 questions underneath. All right, 8 questions underneath. When you get into your breakout room, you will need to choose. I will send uh, two of you guys into a room. When you first get into your room, you will need to make a decision. You will say, oh, I will take example one, and your friend will say, okay, I will take example two. And when you open the file named example one, you will see this. Let's ignore the topic and let's focus on the questions. There are 8 questions. And students who got example one, pay attention, please. These are your questions, but you will not answer these questions. Instead, you will need to ask your friends the questions here. These are the questions that you should ask your friends. And then, yes, everybody take turns. The student who takes example two will ask his or her friend his or her questions, right? Thank you. Now let me. I know that the instruction is lengthy, so I will need to check whether or not you guys understand the task. Hi, Thanh Ha. Before I send you guys into different breakout rooms, Thanh Ha, I will resend two files that we are using. You can. Oh, hi, and hello, Ngọc Diệp. Um, Hello both Thanh Ha and Ngọc Diệp. I'm sending you guys two files, and you can get them in the chat box. A quick check. Um,
to see whether or not you guys understand what you need to do. Chang, can you unmute yourself? Yes. All right, I'm going to. So first of all, you need to download two files in the chat box, and I'm going to send you and another friend into a breakout room. What is the first thing that you need to decide? Well, we have to choose what file we will open, Mm, and then I will ask my friend the mm. question in my file. Very good, exactly. There are two files, everybody, and they are named example one and example two. And exactly as Chang said, the first thing that you need to decide is to choose which file you will open. Maybe you will choose file number one, and your friend will choose file number two. And then when you open the file, you will see a lot of questions, but you don't answer your questions. You ask your friend your questions. Very good. And Chang, do you focus on the IELTS Part 2 topic, or do you ignore the IELTS Part 2 topic? I will ignore them. Yes, exactly. You will ignore the topic, focus on the questions only. All right, everybody. I promise that I have a good reason for asking you guys to do it. All right, so now let's get both files, everybody, and I will send you guys into different breakout rooms. Um, hmm. Okay, we have odd numbers in this right. Okay, so get the file first and then accept my invitation, please. Right. So because Quang Vinh came late, so I will um yes, I will ask him the questions here as an example for you guys. So Quang Vinh, what is your favorite plant? Now you can talk about maybe a big tree, a small tree, or a flower tree. That is all right. So Quang Vinh, what is your favorite plant? Vinh, can you please unmute yourself? I'm here. So my favorite flower plant Yes. is let me just search it on the Google. You don't know Uh, you don't know its name, right? In English. yes. Choose something that now everybody. Um, my favorite flower plant is jasmine flower. Yes, jasmine flowers. How does it look? Um, it's a small tree. It's not a tree. It's a small plant with thin thin twigs, and uh, there are not many leaves Mm, uh, on this plant mm-hmm. too. Okay, so And the most special feature about that plant is that it has a flower which is called it has a type of flower called the jasmine flower. The mm. flower is white and it smells very good. Yes, yes. Many people like jasmines because they're flowers. Everybody, you guys know jasmines too. Think about so in Vietnam, I know that many people add jasmine flowers to their tea because they have jasmines have a beautiful jasmine flowers have a sweet and beautiful smell. And Ving, is it kind of plant very popular in Vietnam? Well, based on my observation, I can see that many households like to have that plant in have that plant for some practical reasons. Practical reasons, like what? Can you give? You said that many people want to plant or want to grow this kind of plant for practical reasons. What are the reasons? The first reason is arguably the smell of Mm-hmm. the flower. Mm-hmm. I can say that
its fragrance is very comfortable and it's it's not too aggressive, um, Okay. and it can be put into some type of food such as tofu or even Mm, to in mm, beverages like tea. mm, In my in my circumstance, my family usually put jasmine flowers in bottles of water mm. and put it in the fridge so that the next day that we open it, it will have the water itself will have the jasmine flower, which smells very good and enjoyable. Yes, yes. I think that this is a very useful type of plant, and as Guangving said, people put it in some kind of food, so because it leaves a very beautiful smell. They also put jasmine flowers in tea, and in some family, they also put jasmine flowers in their fridge just because they love the smell, and many people also love to plant jasmine trees because they look elegant, charming, and beautiful with white or yellow flowers. It's a wonderful way to decorate the home or the garden. Does it have any, does this kind of tree have any special meaning in your country, Ving? Like roses represent love, um, and does this kind of tree or does this kind of flower have any special meaning in Vietnam? Well, I'm not quite sure about its Hmm. how how it symbolized our country, but Hmm. I would say that it brings a sense of peaceful and Hmm. I agree. Yes, it to some brings a sense extent of it was, peace. yes, and to some extent it also speaks that you have a sense of elegance. So I think so. Ooh. All right. And so have you ever planted a jasmine tree? Oh, yeah. Yes, I have one. Uh, Hmm. I've I've grown on loving that flower because Ooh. of having it planted in my garden by my mother. Mm. Does it take a lot of time and effort to take care of a jasmine tree? Um, um, from what I have remembered, jasmine trees are kind of easy to take care. Mm. Basically, you just need uh, an adequate amount of water and Mm. sunlight, and it will grow on itself. Yes, exactly. It doesn't take a lot of time and effort to take care of a jasmine tree. That's another reason why I love it. And exactly as you said, just give it enough water and sunlight, and then it will grow well. And have you ever read books or watched like movies about this kind of flower thing? Like any kind of special information that you would like to share with us? Um, well, I haven't watched or haven't or have read or have seen any. No, And not that mm, much. any films or documentaries about this kind of flower, right? That's all right. Then maybe, like maybe, the next time you will have something to share with us. Thank you very much. Okay, everybody, in case that you guys wonder what jasmine flowers or jasmine trees look like, let me type the name. I'm sorry, Vin, can you please help me to type the word jasmine in the chat box? Type the word jasmine in the chat box, please. Vin? And yes, so everybody here, I'm sure that most of so let's look at here the flowers to the right. You will see different photos of, okay, to the right, everybody to the right. You will see different photos of jasmine flowers and jasmine trees. The most
popular color is white, which makes jasmine trees look always elegant, sophisticated, and charming. And also, as Guang Ving said, this kind of plant is not just only beautiful, it has a very practical values, right? You can use jasmine flowers to decorate your home. You can put it in your food, in your drink, and all jasmine flowers will always leave a very beautiful smell. That's it. So that's, you see here, Guang Ving didn't use specific vocabulary to describe jasmine flowers, except for the word jasmine, the name of this flower. He didn't use what he didn't use a vocabulary to describe specific parts or the biological features of this kind of plant. That's how you can survive in an IELTS exam. It doesn't require you to have all the vocabulary in order to develop a long talk in 2 minutes. And now let me share my screen. Okay, now let me share my screen here. This is something that I already prepared for you guys. And the word flower is a countable noun. So we'll say jasmine flowers here. But after listening to the discussion between Ving and I, and also after I said that you guys don't always need to have a lot of vocabulary to develop a long talk, some of you guys may still think that, but I need some vocabulary. Yes, that's good, because we have to learn some survival strategies in an IELTS exam. If you get an unfamiliar topic in an IELTS exam, but now we still have time because we are still preparing for the exam, why not learn some vocabulary, right? So here I just have a very simple photo. If I get this topic in my IELTS exam, because I'm sure that I will need to retake the IELTS exam several times in my life. And if I ever get this topic, I will talk about, now everybody, you may like different types of flowers, but I would recommend you guys to talk about the kind of flower which is familiar with you, which you maybe which appears in your life a lot. It shouldn't be the thing that you only hear about or something that you only see on TV, because if you choose to talk about something that doesn't appear in your life very often, you may not have enough ideas to talk about it in about 2 minutes. So here I would recommend you guys to talk about maybe a sunflower tree, or to talk about sunflowers or lotuses, or maybe roses. So here, this is a very simple picture of a sunflower tree. We see the flower and seeds and leaf and the upright, very small stem and roots. Very simple vocabulary. And now I will show you guys how to develop a talk using just very simple simple words like this, right? So today I'm going to talk about my favorite plant, which is a sunflower plant. And I think that sunflowers in general look very beautiful and charming because they have small and tall stems. What I like most about sunflowers is that they come in different colors. I like their variety. And the most popular color is yellow, which represents positive energy and hopes. And sunflowers always turn to the sun in the early morning. So to me, it represents something very optimistic, positive thinking about the future.
Sunflowers are very popular in Vietnam. You can find it almost everywhere. People sell sunflower. People sell sunflowers in fancy flower shops, but sometimes you also see people sell them right on the street, and you can buy some very beautiful sunflowers at a very low price. I think that sunflower trees are very, very I think that, this is one of the most useful plants because we can use almost every part of a sunflower tree, right? We use sunflowers, the flowers, to decorate our home. And on some farms, I also know that people grow sunflower trees to collect their leaves and their stem to feed cows and farming animals. Um, I have never ever planted sunflower trees or sunflowers because I don't have a garden. I live in Hanoi, which is a crowded city and everything is expensive. But if I could, or if I ever had a garden, I would love to plant a sunflower garden. It would be very romantic and beautiful, I think so. That's it. So you guys, if something you already, if you've ever planted that the tree or the plant, you can share about how you take care of it. But if you haven't, you can give a wish, and also you can share some knowledge that you know about the topic. So for example, I read books, and I remember the time that I read a book about sunflowers, and that book told and it um, in the book it is mentioned that there are purple sunflowers which are rare, but that was a wow to me because I didn't know that before. That's it. So you see here, just I can hold a very long conversation just using simple vocabulary. The message for you guys, there are two things for you guys to take away from this activity. And they are: number one, don't worry too much when you get a topic which seems unfamiliar, because you still can develop a long talk successfully without depending on vocabulary too much, right? Number two, when you get a very difficult topic, think about this topic as a series of many IELTS Part 1 questions. Just answer small questions like this. It will help you to develop a long talk, right? So I will give you guys another chance to I will give you guys a chance to develop to practice um answering this topic in your IELTS breakout rooms in about 3 minutes. So now I would like to hear from Thanh Hà. Thanh Hà, can you please unmute yourself? Yes, teacher. So the topic here, let me open the first topic. The second topic, an animal in your country. Now let's forget about the vocabulary. Okay, if you have specific vocabulary to describe different parts of a wild animal, that's great. But if you don't worry too much. Now, what is your favorite wild animal? It must be wild. Oh God. My favorite animals is the elephant. The elephant, very good. Do people in your country also like the elephant? Yes, they do, because the elephant helps people in many ways. For example, it helps the ethical minority build house. Oh, Through it helps them to transport heavy items, right? yes. I'm not really sure that it can help people to build houses, but yes.
And where can you or people in your country see elephants? Mm, people can see the elephant in the zoo or Mhm. in the jungle if Mm. if they ever go to the jungle. Are there many Right? elephants If in they have luck. okay, if they are lucky enough. Are there many elephants living in the jungle in Vietnam? I'm afraid no. No. Yeah, just because um people nowadays they have the tendencies to kill elephant for their teeth, the Mm. teeth, Yes, their teeth, exactly. and the Oh, elephant has been labeled as a rare species. So endangered. that Endangered. Right. endangered species. Yes, that's it, everybody. You can talk about the places where you can see maybe tigers, elephants, monkeys, but you also can chat around about their natural living environment. We can see elephants in the zoo, but it's very hard to see elephants in their habitat or in a jungle because their population is going down very quickly. And as Ha said, people hunt them and kill them for their teeth. It's cruel, but many people enjoy killing elephants, taking their teeth to decorate their home. I never can understand that logic. Like, kill an animal, take away its teeth, and then use its teeth to decorate their living room. I don't know how that those people can sleep at night, but all right. And so, how does the elephant represent anything in your culture or in your country? Um, yes, it does. In Vietnam, elephants represent strength Strength. Very and good. power. Strength and power. Okay, yes. So, and in some other countries, elephant also has a very special meaning in Thailand. So, how does the elephant look? Can you describe an elephant, please? General, that's all right. Well, in general, an an elephant looks uh an elephant is gray. Its Mm, color it's a dark shade of okay. gray. They have large ears and Mhm. big teeth, especially I mean only the male animals have Mm. large teeth, um, Oh, not the female one. oh, yeah. Also, they have strong, big legs. The Mm. forelegs look just like a pillar. As Mm. look just like 4 pillars. Four pillars, yes. And you forgot one very special thing about elephants. You Oh yeah, mentioned it's the trunk. So, the what? um, the nose, the The trunk. nose, yes, the trunk or the long nose, which is very flexible. And it's not just a nose, right? It's like a hand because elephants can uh, use their nose to grab food. It's Um, like my elephant's like a nose. when was the first time you saw an elephant? Um, when I was a little girl, my parents brought me to a zoo, and I Mm. saw and that was the first time I've ever seen an elephant in my life. Yes, me too. I first saw an elephant when I was about 9 years old. The first time I came to the zoo, and also the last time. At that time, I read a lot of before that. I read a lot of stories, and elephants always appeared in my childhood stories as nice, kind, lovely creatures which protected smaller animals. So I was very excited
about my trip to the zoo for the first time. But when I was there, I saw that huge creature, and he looked sad and silent. He was nothing like my imagination. And even at that age, a very young girl, I knew that he didn't belong there. So that was the first time, also the last time I came to a zoo. So have you ever read a book or read an article or watched a documentary about the elephant? Um, to be honest, no, I have never read any books or article or documentaries about elephants, but I I search online Mm. about I mean not just me, like everyone can search online the Googles for the elephant. Okay. And yesterday I watched a documentary about an elephant in Vietnam, and that elephant is about 8 years old. She is the only elephant in an area because other elephants were killed and hunted. So she lived there all alone, and that area is surrounded by a river. So basically, she's trapped there, all sad and quiet, and she lives there all alone. And then she becomes friends with a buffalo. And local people talk about that just because she's too lonely, and that's terrible because we killed all of her friends, and she's 8 years old and she lives there all alone. That's sad. So if you could, would you like to keep an elephant as your pet? If I could, I would never keep an elephant as my pet, because it smells, It smells smells. stinky, it's stinky, and it's forbidden to keep an elephant in a home, in a house. Yes. Also, elephants or wild animals, they don't belong to the city. They belong to nature. Thank you, Ha. Thank you very much. Now, everybody, you see that I had quite a long discussion with her, and we didn't use many new words. So, Ha mentioned maybe a trunk, the long nose, and the teeth. People hunt animals, elephants for their teeth, and that's it. You see here, you still can carry out a very long conversation without depending 100% on vocabulary, and that's the message that I want to send to you guys. When you see a very difficult topic, talk about, answer the question directly. Tell people about how you think about this animal. Is it big, beautiful, dangerous, kind, or nice? Also talk about how people in your country feel about this animal. Share your knowledge, right? Share your wishes, your plans, what you feel about this animal. And an IELTS part 2 is not all about vocabulary. An IELTS part 2 is a chance for you to share your knowledge and what you know about the topic, right? It's not just a boring description. But because you guys are here, I have just told you guys that you totally can develop a long talk without depending on vocabulary. But it's because you guys are here and we still have time. So yes, let's because we still have time, right? Let's build some vocabulary which can be useful for your IELTS speaking test. So I'm going to send you guys a link, and when you click on the link that I'm about to send you, you will see this. First, the title, Parts of a Tiger. So those who chose to talk about a tiger, good for you, because you will have a lot of vocabulary, not a lot, but you will have some important vocabulary here. Okay, after you click on the button start, you will see a photo in the middle, right? And there are 6 words, and you will see different dots, right? Let's look at the dots, and then look at the part
a specific part here. So let's look at this. I suppose that the word that I should match is the word teeth, right? Is it correct? Exactly. And now you guys will need to look at other parts, and let's drag and drop. I don't know. Maybe you will need to match the right part with the right word. Okay. And please tell me when you guys are done. Let's get the link in the chat box, everybody. Vocabulary. Okay, everybody, now I will share my screen, and these are the words that appeared in the game that you guys have just played here. So yes, claws, right? Claws are sharp nails that big animals like tigers or bears, they use when they go hunting, right? Whiskers, the long, yes, the long hairs that grow near the mouth of a cat, a mouse, or a tiger, because as I said earlier, the tiger belongs to the cat family. A tiger is basically a big cat. Fur, yes, you can use the word fur, or you can use the word coat, C-O-A-T. The word fur, when you describe a dog, a bear, a tiger, a lion, use the word fur. But when you describe birds, the word fur is not suitable. If you want to describe a parrot, for example, is talking bird, parrots have colorful and beautiful feathers, right? And now let's look at the word trunk. Her mentioned the word trunk earlier when she described an elephant. An elephant has a long nose, which is very flexible. It's not just a nose, it's like a hand, because elephant uses their nose to take food and water too. So yes, you can use the word a long nose or the word trunk. And also, but this sadly, the population of elephants is going down very quickly because people hunt them and kill them for their teeth. Yes, you can use what's the outer teeth, right? You can use as Ha said, outer teeth, but you also can say that the outer teeth, tusks here. You can use the word tusks or the word ivory. Many people kill elephants to take their ivory, and then people use the ivory to decorate their home, which is a horrible. I don't know how rich they are, but it is definitely a horrible act. So I'm going to send you guys this file. Thank you. So let's take this. Let's check in the chat box. Hello, Thuang. Thuang, can you please unmute yourself? Just teacher. Hello, and Thuang, can you please check the chat box and tell us what you see? Everybody check the chat box too. Thuang? I see the file Named? about how to deal with a difficult topic. Yes, and let's look at the top. Like the top should be examples of difficult. Describe a plant grow in your country. How many pages? I just want to make sure that you get the right file. How many pages are there, Tuan? I see 2 pages. Okay, yes, you got the right file. Okay, everybody, now let's get the file in the chat box, and it is named examples, plural, of difficult topics. When you open the file, you will see this. It's a very simple photo and the topic, example 1, and then on page number 2 you will have example 2,
and also the table of vocabulary. Okay, but this time we will ignore the questions. And we'll focus on the topic. Now, you will need to put all the information, all the different pieces of information that you gave or that you asked your friend earlier. Now you will need to put them all together, and you will need to talk about these two topics in 2 minutes non-stop, right? So now, once again, I will send you guys into different breakout rooms, and you will need to talk about one of these topics in 2 minutes non-stop. And if possible, please add in some vocabulary. Like if you choose to describe lotuses, I also like lotuses too. And I think that lotus trees are wonderful because lotus flowers are beautiful, charming, elegant, and lotus flowers even represent royal beauty in the past. And we can make use of every part of a lotus tree. We use the lotus flowers to decorate our home. We eat lotus seeds. We use lotus leaves to wrap food, and we use even lotus roots to make salads. Everybody, why not talk about lotuses? They are wonderful flowers, wonderful plants. Thank you. So a quick check before I let you guys go. Hello, Sun. Sun, can you please unmute yourself? Yes, I'm here. I'm here. I'm going to send you into a breakout room, and this time, do you answer questions or do you talk about a topic in 2 minutes? Talk about topic. Yes. Forget the questions, everybody. The questions helped you to generate ideas in the last activity, but now it's your job to put all the separate pieces of information or separate ideas together into a long talk. And so when you get into a breakout room, you can choose to talk about the same topic, or you can choose to talk about a new topic. It's up to you guys. And so when you get into a breakout room, what should you add in this time? You need to talk about a topic in 2 minutes, but you need to add in something new. What is that, Sun? Sorry, I didn't get this part. Okay, all right. So when you get into your breakout room, you will need to choose a topic. Yes, you can talk about the old topic, or you can choose a new topic. But instead of and put all of your ideas together, but there's something new that you need to add in. What is that? You need to add in something new. I Vocabulary. don't know. Sorry. Vocabulary. Words like fur or claws or trunk, like that. And so let's check in the chat box. What is the most recent file in the chat box? The most recent file is checklist in IELTS speaking. Yes, you guys will need to keep using the checklist until you feel like, I'm fed up. Yes, I'm fed up with this checklist because it is so familiar now. Okay, thank you. And now everybody get 2 files in the chat box. The first file includes 2 examples of difficult topics. The second file is a checklist. Now I will send you into new breakout rooms. You can choose to talk about the old topic or a new topic. You have 1 minute to prepare, but this time you will need to talk non-stop in 2 minutes. All right. Accept my invitation, please. Okay, let's go.
Welcome back. Welcome back. Yes, so that's the first part of the lesson today. And I hope that now you have an idea about how to deal with a very difficult topic in IELTS speaking part 2. Now, if you get a very difficult topic, let's think of that topic as a series of IELTS part 1 questions and just answer them. And just answer the questions and add more directly, and then add more information. So if you self-study at home and you get a very difficult topic, look at the questions that I provided you guys today and see whether or not you can come up with similar questions. You can write down questions. You can break down a big topic into smaller questions and then answer the questions with relevant ideas as you did today. And also please remember that you still can develop a very long talk without depending too much on vocabulary. Thank you very much. So now we'll change to IELTS writing test 1. Okay, and I will speak Vietnamese. Em ơi, không biết là với phần vừa nãy á, trước khi mình di chuyển đi thì với phần vừa nãy của IELTS Speaking Part 2 ấy, em có muốn đặt câu hỏi gì cho mình không ạ? Em cô Ừ. em vẫn chưa có cái suy nghĩ là phải chọn những cái câu từ nào mà nó hơi C1, nó hơi C1 cộng một tí. Em vẫn có cảm giác kiểu nói những cái từ mà nó common quá thì nó sẽ làm giảm cái khả năng được điểm cao của mình. Tại vì là thực ra như thế này này, Vinh này, chúng mình sẽ có nhá, tức là em sẽ có những trường hợp mà ở đây á, tại vì là có cái phần đầu lúc đấy chắc là Vinh chưa vào thì cô có nói là the best scenario, right? Cái hoàn cảnh đủ tốt nhất, gọi là the perfect scenario, đó chính là em đã chuẩn bị cho đề đó rồi. Chúng ta đã có những cái từ vựng mà mình đã build theo từng chủ đề một. Em chuẩn bị đề đó và em gặp đề đó khi đi thi hoặc là một cái đề tương tự, có đúng đấy là the best scenario đúng không? Mà Còn cái mà chúng ta đang làm ở cái phần này, how to deal with very difficult topics, và thậm chí là cái topics mà em chưa từng chuẩn bị thì cái này nó là survival strategy Vinh ạ. Chúng ta không thể nào gặp cái đề khó quá và thôi em không đi thi nữa đâu. Ok, I'm out, đúng không? Thì Vinh hãy tưởng tượng là cái buổi ngày hôm nay của chúng ta ấy chính là buổi giống như kiểu là thực hiện một thứ gọi là damage control method. Tức là chúng ta đã ở đây và chúng ta còn chia hẳn thành là seven topic areas, là chúng ta rất hy vọng là cái đề em đi thi nó sẽ rơi vào 6 cái areas lúc đầu. Thế em bảo là 6 cái nào? Ví dụ như này, mình học đề tả người rồi, mình có những cái từ vựng nó rất là specific và nó đi thi đúng vào phần đó. Cái mình mong muốn nhất là như vậy. Nhưng mà nếu như trong trường hợp đây mà đấy, hay là ví dụ như tả một cái object, cái vật bị hỏng chẳng hạn, hôm trước mình nói đấy, hay là your favorite book thì có các từ vựng để tả sách chẳng hạn. Thế nhưng mà đến cái số 7 này là cái mà em hầu như chưa từng chuẩn bị, thì những cái mà chúng mình đang discuss ngày hôm nay chính là những thứ em có thể gọi tên bằng survival strategies, chiến lược sinh tồn, hoặc damage control methods, là những phương án mà gọi là phải cắt lỗ, giảm thiểu rủi ro em ạ. Bởi vì cái chủ đề đấy rõ ràng là mình không chuẩn bị, nhưng mình thì lại không muốn là im lặng hoặc là kết thúc bài nói quá sớm đấy. Thì đấy, Vinh ạ, đấy là câu trả lời của cô nhé. Dạ vâng ạ. Rồi, và đồng thời thì tất nhiên các bạn cũng sẽ thấy rằng nó sẽ cho các bạn một cái hình thức là làm thế nào để có thể khai thác ý của, ví dụ như rất nhiều khi các học sinh ở nhà hay luyện tập á, các bạn hay nói là cô không có ý để nói đề part 2 đâu. Thì khi nào em gặp một cái đề rất là khó ấy, em hãy quyết định là ok, cái đề này khó quá mà mình đang chuẩn bị thi, mình đã thi ngay đâu mà phải nói ngay. Thế thì mình nghĩ xem là vậy mình có thể break một cái đề khổng lồ ra thành các câu hỏi nhỏ không? Và mình bảo chứ cũng chả biết phải break như thế nào. Em hãy nhìn vào những câu hỏi mà ngày hôm nay cô đưa cho em đi. Em xem là nếu em thay chủ ngữ đi thì nó có giúp cho em tạo ra những câu hỏi mới hay không? Đấy, nó sẽ cho mình một cái cách là để mình nhìn vào một cái chủ đề ở các cái khía cạnh khác nhau, coi nó như các câu hỏi nhỏ. Rồi, mình cảm ơn cả lớp. Đấy là phần và chúng mình cũng nhớ nhá. Em hỏi một chút về cái câu một cái câu mà của bài hôm trước ạ. Hôm trước thì mình có một cái chủ đề là miêu tả về một cái unexpensive thing ạ. Thế nhưng mà ví dụ như là nếu như mà em không nghĩ ra một cái gì đấy, tức là ý là một cái object nào đấy
mà để mình nói thì em có thể nói về một ví dụ như là về một chuyến đi du lịch được không ạ? Em hoàn toàn có thể nói về một chuyến đi du lịch. Đối với mình thì như thế này này, tại vì là cái từ thing ở trong IELTS mà nó là một cái đối tượng rất là tượng hình mà theo kiểu là nói cái gì cũng được ấy, ngôn ngữ general. Thế nhưng mà mình sẽ phải khuyên em như thế này, tức là nếu trong trường hợp em nói với mình là em đi thi và em không nghĩ ra gì hết thì em có thể tả một chuyến du lịch. Thậm chí có những bạn nói với mình là em mua một khóa học đắt tiền được không? Đấy, Ừ, thì đối với mình nhá, câu trả lời đấy là câu trả lời acceptable. Nhưng mà tại vì ở trong cái phần prompt ấy, họ có gợi ý em một chút nữa là về an item em ạ. Đấy, vâng, thì nếu như mà để mình có thể trả lời cho em là examiner có phạt em không? Nếu em nói về việc là một khóa học đắt tiền hay một chuyến đi du lịch mình sẽ trả lời luôn là không. Đấy, nhưng mà để mà mình encourage em tức là acceptable với lại là phương án tốt nhất thì hai cái nó khác nhau đúng không em? Thì vâng, đối với cái phương án tốt nhất mình sẽ khuyên em là chọn đúng cái nghĩa của từ thing và item Hiền ạ. dạ vâng, vâng, em cảm ơn ạ. Rồi, ok. Rồi nhé, các bạn có câu hỏi gì nữa không ạ? Các bạn ở đây thì mình thấy là các bạn đều có những câu hỏi rất là tốt đấy. Ví dụ như câu hỏi của Vinh thì giúp clarify ra là câu hỏi của Vinh rất là tốt luôn. Tại vì ở đấy á, thì cái cách mà mình đang làm cho em nó sẽ giúp cho em có một cái sự survive rất là tốt và hầu như em có thể nói về mọi chủ đề. Nhưng mà Vinh hỏi rất là đúng là nếu em còn thời gian thì em có nên chuẩn bị từ vựng cho cái chủ đề hay không? Đấy, mình khẳng định là có. Nếu còn thời gian là luôn luôn nên xây từ vựng. Nên mình mới bảo em là nếu đó các từ như kiểu nếu mình không biết được cái từ đấy thì chả lẽ mình không nói nữa. Nhưng mà Hà làm rất tốt, Hà vẫn nói từ teeth. People hunt elephants and take their teeth. Chả lẽ không không nói gì nữa. Nhưng mà nếu có thể thì chúng mình lại có từ ivory or tusks. Hoặc là không biết từ đó thì mình sẽ nói and their long nose. I think they look very funny because they have a very long nose and their nose is like an arm. They use their nose to drink water and to grab food. Thế nhưng mà em biết rồi thì em lại dùng từ trunk. Đấy, thì đấy tức là không biết thì phải thực hiện theo kiểu tốt nhất và không phải bởi vì phụ thuộc vào từ vựng mà mình dừng bài nói. Nhưng nếu còn thời gian thì tội gì đâu mà không lại chuẩn bị những cái từ vựng cho chủ đề đó. Và vì câu hỏi của Vinh á, mình cũng rất encourage các em là ngày hôm nay thử lên mạng xem là tìm và đọc một chút về cái con vật mà mình yêu thích và về loài hoa mà mình thích. Ví dụ như là bạn đầu buổi này chẳng hạn thì cô con nói chuyện với bạn Thu Anh thì bạn Thu Anh bảo là bạn Thu Anh rất là thích hoa bách hợp. Thế thì vậy thì chúng ta sẽ cùng lên mạng đọc một chút, tại vì nó không phải chỉ là lúc mà mình trả lời cho xong, đi thi là phải trả lời xong, nhưng mà lúc còn thời gian thì cũng nên đọc. Đến lúc biết đâu gặp đề này đi thi em lại có thể share chính cái thông tin em đã đọc trên mạng về loài hoa này chẳng hạn vậy. Rồi, cảm ơn chúng mình. Vậy thì cô sẽ đến phần tiếp theo ạ. Đó là 8:15 cô sẽ cho mình break nhá. Phần tiếp theo đó chính là IELTS Writing Test IELTS Writing Test 1 và ngày hôm nay chúng mình sẽ có một bài rất rất là hay. Um, Đó chính là hôm trước á thì chúng mình đã có một cái bài này rồi và các bạn cũng có viết cho cô và cô cũng đã gửi ngược lại em với phần comment sang bài của em đấy. Thì hôm trước em đã viết rồi, em viết đoạn và vẫn là bài sản xuất trà thôi. Thế ngày hôm nay thì mình show lên cho em để làm gì? Thì ngày hôm nay mình chuẩn bị cho em một bài mẫu rất là có nhiều khía cạnh để phân tích và chúng ta analyze an example, right? Và để analyze an example thì analyze cái gì? Mình có 8 câu hỏi phía dưới ở đây. Đấy, thì mình sẽ nhờ em nhá. Em sẽ cùng với partner của mình trước hết ấy. Cái bài hôm trước em phải viết này. Rồi, xem là nếu mà xem là nó ở cái bài mẫu này nó viết có giống mình không nhá. Và sau đó thì mình sẽ cùng analyze cái bài mẫu này bằng 8 câu hỏi này. Rồi chúng mình sẽ xem là bài mẫu này đang được bao nhiêu điểm. Đấy, rất là ít khi mình đề cập đến điểm của một bài viết với phân tích chi tiết đúng không? Hôm nay mình sẽ phân tích chi tiết cho em nhé. Rồi, vậy thì mình sẽ gửi cho em cái file này ngay bây giờ. Mình nghĩ rằng là em ơi, mình sẽ hỏi này, em có cần break không? Nếu em có thì em trả type vào là yes, và nếu em không thì em type là no cho mình để mình biết với. Tại vì mình mà quất đến file này là có khi là bị trễ đến cuối buổi đấy. Thì em có cần break không? Nào, trưng cầu dân ý. Type vào phần
Đây, Hoàng ơi, cái gì Yesen là sao? Mọi người type đi, còn Hoàng Yesen là coi như là Hoàng sao cũng được theo mọi người rồi. Không ạ. À, có Vinh bảo không. Rồi, nhưng mà cô cho 5 phút break. Cô cho 5 phút break nhá. Tại vì cô nghĩ là mọi người cũng có thể mệt. Thế thì cô cho hẳn 8 phút break. Bây giờ là 8:07 theo như đồng hồ của cô và cô sẽ gặp lại em vào lúc 8:15 em nhá. Đứng lên. Rồi, đứng lên ra nhà vệ sinh, uống nước. Và sau đó thì chúng mình sẽ cùng với nhau phân tích một bài mẫu. Rồi, cảm ơn em. Chắp lại mic. Xin chào, welcome back. Ngọc Hà có đang ở đây không ạ? Dạ có. Xin chào Hà. Ok, thế thì chúng mình sẽ cùng nhau phân tích một bài mẫu. Để bây giờ thì cô sẽ gửi bài mẫu cho cả lớp nhé. Bài mẫu này có rất là nhiều cái hay và ngày hôm nay thì cô cũng sẽ đi vào một cái chi tiết trong chuyện là bài này được bao nhiêu ban điểm và tại sao lại thế. Tại sao cô muốn phân tích? Bởi vì em sẽ hỏi cô là cô tại sao cô không phân tích cho em cái ban điểm từ hồi đầu khóa ấy? Không, thực ra là nhiệm vụ của em là học sinh á, thì quan trọng nhất là em viết tốt và nói tốt. Còn thực ra cái người cần insight về điểm ấy là cái người giáo viên và cái người chấm thi. Nhưng mà đến cái thời điểm khi mà mình thấy là em đã mạnh hơn một chút rồi thì lúc đấy là mình cũng sẽ phân tích cho em một chút để em biết được là what is expected of you. Em được kỳ vọng ở điều gì và những lỗi gì em nên tránh. Rồi, thế thì đây là một cái ví dụ rất là hay luôn. Mình thấy đây là một ví dụ hay. Em sẽ nhận bài trong phần chatbox hộ mình. Thu ơi, Thu có thể giúp cho mình xem là em nhận được file gì không em? Dạ. File là outline an example diagram. Chính xác. Nhưng mà đọc cho cô để có âm z đằng sau nha. Analyze. Size. Analyze. Thank you. Các em sẽ mở file ra nhá. Và em sẽ thấy vẫn như mình có nói với em trước giờ break thôi. Em sẽ có 2 trang. Một trang là mình có hình này. Đấy. Một trang mình sẽ kéo xuống thì mình sẽ có bài mẫu. Và bài mẫu này thì các em sẽ mất, mình nghĩ rằng em đọc thì sẽ mất khoảng 3 phút. Và sau đó thì chuyện đọc xong thì không phải để học thuộc mà để trả lời 8 câu hỏi phía dưới. Rồi. Vậy bây giờ thì mình sẽ gửi các em vào các breakout rooms nhé. Em giúp mình chia sẻ màn hình khi em đã bước vào breakout rooms, tại vì có thể là có bạn của em nữa. Bạn ấy đang học bằng điện thoại. Đấy. Rồi, xin mời các em ạ. Bị động. Welcome back, xin chào em. Nào, bây giờ chúng ta sẽ cùng nhìn vào bài này nhé. Đây là bài của chúng ta. Thì trước hết là các đoạn văn. Em thấy là các đoạn văn có được sử dụng hiệu quả không? Bây giờ mình sẽ discuss cùng em nhé. Mình sẽ muốn discuss cùng với bạn. Mình sẽ muốn discuss với bạn Hoàng. Bạn Hoàng thấy thế nào? Em thấy là bài này viết đoạn văn có hiệu quả không Hoàng? Chắc là có. Ấy rồi, nhìn này, một cục thù lù này mà nữa lần nào trả lời cô là có. Sau vừa nãy xem nên thấy nó quái nhỉ. Chắc các bạn của em chia sẵn rồi đấy. Em nhìn này, ở đây là như vậy là thân bài á, nó có được chia đoạn không em? Không. Không, như vậy là chúng ta sẽ phải nói là cái bạn thí sinh này là bạn ấy chia đoạn không hiệu quả đâu em ạ. Thì mình sẽ phải trả lời là no, chưa, cái bạn này là bạn chia không hiệu quả. Thì em xem ở trong phần thân bài này thì mình sẽ chia tách đoạn như thế nào nhé. Làm thế nào mình chia đoạn văn hiệu quả hơn. Thì mình là gắn cho rồi. Năm tháng. Cô đợi cô một chút nhé. Có background noise nên là cô phải mute. Rồi Hoàng ơi, Hoàng unmute đi ạ. Hoàng unmute đi ạ. Thì không biết là đoạn 1 ấy, Hoàng sẽ tách từ đâu nhỉ? Tách từ cái đoạn the first step, từ the first step đến đâu nhỉ? Đến đâu? Đến đâu nào? Đến đoạn subsequently Subsequently. Rồi chưa? Nó vẫn chưa hết giai đoạn thu thập nguyên liệu Hoàng ạ. Nó phải kéo dài hơn nữa. Em tưởng đến cái đoạn with the list là bước 2 nhỉ? Nhưng mà phải miêu tả hết bước 2 đi đã em ạ. Hậu quả của nó đã làm xong đâu. Đây này, bước 2 là with the leaves, mới giới thiệu tên bước thôi, còn chưa giải thích là trong bước đó xảy ra chuyện gì em ạ.
Đấy, đúng không? Phải có cái đuôi nó Nên nữa phải này. mình quên. Rồi, À, thế tức vâng. Thế đoạn đầu là the first step đến 60% of the moisture. đúng rồi, chính xác em ạ. Trong quy trình sản xuất thì bước thu thập nguyên liệu là mình tách ra này. Và đối với quy tắc tách đoạn của ielts á, nó đơn giản lắm em ạ. Tách ra một dòng trống, đấy là quy tắc tách đoạn của ielts, không cần lùi đầu dòng. Nhưng viết tách một dòng trống thôi để người ta phân biệt đoạn văn dễ dàng hơn, và người ta sẽ cho em vào một cái hạng mục là effective paragraphing. Tách ra nhá. Rồi, phần đằng sau này thì thực ra viết thế này cũng được. Tuy nhiên thì em sẽ nhìn thấy là nó có một cái độ dài rất là lớn. Toàn bộ phần này này, nó nằm ở phần during production. Thì như câu hỏi hôm trước Hà hỏi cô đấy. Tại nó nặng quá nên là mình tách tiếp ra đi. Mình tách tiếp ra thì ở đây tách tiếp như thế nào nhỉ? Hoàng có nhớ là hôm trước mình sẽ quyết định tách như thế nào nữa không? Ờ, tiếp theo là từ cái đoạn after being dried đến After being dry. Đến đâu? gì đây Đến these days rồi, ok. Thực ra là phải hết cái câu these days này đã đúng không? Tức là từ chỗ Vâng. after being dried đến hai phương pháp. Rồi, chuẩn rồi, cô cảm ơn. Tách tiếp nào. Đấy em thấy không? Tách ra chính bản thân các em đọc đoạn văn ấy, là các em có muốn đọc. Bản thân người đọc ấy họ không cảm thấy là discouraged trong một cục thù lù như thế này, ai muốn đọc. Đó, chia ra. Thì như vậy là chúng ta vừa mới giải quyết xong hai câu đầu. Tiếp theo là linking words có sử dụng hiệu quả không? Thì chúng mình sẽ xin mời bạn Ngọc Đại. Ngọc Đại thấy thế nào? Linking words bài này dùng tốt không em ơi? Em thấy có không ạ? Linking words dùng phải gọi là xuất sắc. Mình sẽ đi từ đầu đến cuối nhá. Em sẽ đọc cho mình những chỗ mà dấu hiệu của linking words. Câu đầu tiên mình sẽ làm này. The first The stage first happens. Rồi, câu số 2 đi em. in this stage, In this stage. Từ stage là một từ có thể đi với giới từ in hoặc giới từ at. Đều đúng các em ạ. Tiếp đi. subsequently, Subsequently. Tiếp. why, Meanwhile. Tiếp đi em. after, After being dried. Tiếp đi em. as a result, Còn nữa. Đây này em nhìn này. Tức là họ sẽ nói về hai in, phương pháp. đúng không ạ? Đúng rồi. Đúng rồi. In the, đúng không ạ? Đúng rồi. Nó giới thiệu hai phương pháp và nói về phương pháp nào ạ? Nó sẽ đẩy cái phương pháp đấy lên trước luôn. Rồi, as a result. Xong rồi in the modern, Đúng rồi. In the modern method. Tiếp đi em. this, This đúng rồi. This chính xác là this thể hiện là tôi vẫn đang nói về phương pháp từ câu trước. Tốt tốt. Tiếp đi. these day, Ngày nay thôi bỏ qua. Ngày nay following thì that, đúng không following that. Tiếp đi. ạ? During this step, Tiếp đi em. finally, after, Đúng rồi, chính xác. After the whole process. Tốt ạ. Chúng mình sẽ nhìn thấy đây là một cái lượng, mình phải nói là đây là một lượng linking words khổng lồ luôn á. Riêng cái this này thì tiếng Anh họ không định nghĩa là linking word mà họ định nghĩa là referencing. Referencing là phương pháp liên hệ, tức là em đọc chữ this là em biết là nó vẫn nói về cái ngay đằng trước rồi, thì gọi là referencing. Thì linking word dùng tốt lắm luôn đấy. Và em thấy là hầu như còn không có một linking word nào bị lặp lại. Tức là em sẽ nhìn ra một cái tần suất khổng lồ của linking words luôn. Thì mình sẽ thấy rằng là linking word dùng có tốt không? Mình sẽ phải nói là nó rất là tốt. Và như vậy thì có dễ để theo sau các bước không? Tức là em biết là mình sang bước mới hay mình vẫn ở bước cũ. Thì chắc chắn là với một cái linking word dùng quá là tuyệt vời như thế này thì câu trả lời phải là yes. Nó tốt thế cơ mà. Người đọc dường như là không có bị confused một chút nào từ việc là tôi vẫn đang ở bước 1. In this stage, cái chữ this này nó thể hiện cái bước 1. Hay là sang bước sau tôi có subsequently. Hay là tôi chuyển bước rồi thì tôi có after being dried của cái bước trước. Hay là khi họ đề cập đến hai cái phương pháp thì họ sẽ đẩy những cái từ thể hiện phương pháp 1 là, phương pháp 2 là lên đầu câu. Linking words á, thì phải đặt đầu câu, đừng đặt đến cuối câu. Rồi đừng để đến cuối câu rồi người ta mới biết là mình nên nói bước nào. Ví dụ cùng là cái chữ traditional method này này, nếu em đặt ở cuối câu ấy, cái tính hiệu quả của nó sẽ kém hơn rất nhiều so với đặt ở đầu câu. Đặt ở đầu câu là đặt tính nhấn mạnh và phân biệt mà. Rồi, linking word làm tốt lắm đấy. Chỗ này vô tình sao chưa kịp xóa này. Verb tenses thì mình nhìn thấy ở đây rồi, là chúng ta có lý thuyết lặp lại là thì một bài diagram thì chúng mình sẽ dùng quá khứ đơn, hiện tại hoàn thành, hiện tại đơn và dạng bị động của nó. Rồi, thế thì người viết có đưa ra quan điểm không? Thì bây giờ chúng mình sẽ cùng nhìn xem người viết có đưa ra quan điểm không nhá.
À, mình sẽ xin được nhờ bạn Nguyễn Thu Hà. Bạn Nguyễn Thu Hà thấy là người viết có đưa ra quan điểm không? Em đọc thì không thấy ạ. Có đấy, người viết này có đấy em ạ. Bây giờ không thấy à? Thực ra ở cái chỗ quick ở cái chỗ em lăn tăn ở cái chỗ quicker and smaller, nhưng mà ở trên phần diagram nó có đưa thông tin này Chính nên là xác, chính xác. Diagram nó có đưa thông tin này mà. Cái mà nó không đưa là cái nào cơ? Cái mà nó đúng rồi, cái nó không đưa là câu này em ạ. Đúng không? Vì đề bài nó có bảo là phương pháp nào là được yêu thích hơn phương pháp nào đâu. Popular với chức năng danh từ. yeah. Từ common á thì là miêu tả về tức là thứ gì phổ thông hay có, còn popular thì được thể hiện là được yêu thích hơn. Kể cả em thêm từ common vào đây nó vẫn sai. Đây là một phép so sánh không tồn tại trên diagram và thí sinh này họ tự thêm vào. Đấy, thì mình sẽ để màu đỏ nhá. Người viết này rõ ràng đang tự thêm vào một mẩu thông tin và chuyện này xảy ra rất rất nhiều khi các em viết bài diagram, tại vì là thí sinh hay có, thứ nhất ấy, là bản thân thí sinh sẽ có một chút background knowledge ở đâu đó. Thứ hai đó là thí sinh cảm thấy cái bài hơi ngắn, táng thêm một câu vào. Cái việc thêm thông tin của thí sinh ấy nó thường thể xảy ra dưới hai hình thức. Một là thí sinh thêm hẳn một mẩu thông tin thừa vào dựa vào kiến thức nền của mình. Hai là thí sinh thường xuyên tự thêm những tính từ và trạng từ không tồn tại ở trên diagram. Em phải nhớ tính từ và trạng từ là miêu tả tính chất, em thêm vào là em bị trừ điểm đó. Còn đối với môn đọc ấy, tính từ hoặc trạng từ bị thêm vào ấy, thì các câu trả lời của cái bài yes, no, not given á, nó là not given, tức là thông tin đấy là chả liên quan đến bài. Thì ở đây em thêm vào là không liên quan đến bài. Thì lát nữa mình sẽ thể hiện cho em biết là cái dòng bôi đỏ này đang khiến cho cái bạn này bị trừ bao nhiêu điểm nhá. Rồi chúng mình sẽ cùng xem là nó có xứng đáng chỉ để thêm cái word count mà bị trừ nặng điểm đến như vậy hay không. Bài viết này thiếu một phần rất quan trọng. Xem nào, em nhận ra thấy là nó thiếu cái gì không? Nguyên Nguyễn quay lại cho em ơi. Em ở đây kìa. Thấy vừa nãy chạy đâu đấy? Em có biết là thiếu cái gì không? Ừm, Em nhìn này, trông nó cứ thiếu thiếu cái gì nhỉ? Nó thiếu phần thiếu chết ạ, thiếu gì hả em? thiếu chết ạ. Nó thiếu cái gì cũng nghe không có được rõ, sao nó nghe nó khó quá nhỉ? Nói lại đi em. À không, em thấy đủ mà. Em định Đủ. bảo thiếu phần chết nhưng mà vì cái phần chết. Các bước ở bên trong thân bài nó đủ, nhưng nó thiếu một phần rất quan trọng, không biết mọi người có nhận ra không? Nếu trên phương diện một bài writing như thế này nó đang thiếu cái gì nhỉ? Thiếu conclusion. Đúng rồi, nó thiếu overview hoặc là overall statement em ạ. Đây, nó thiếu đúng, các em dùng từ overview cũng đúng, còn nếu như mà dùng tính từ overall thì nó phải thêm chữ statement vào đằng sau. Nó thiếu đấy em ạ. Đây là một cái bộ phận mà gọi là trời ơi, cái thí sinh này. Rồi, thế thì chúng mình sẽ đây chính là việc bạn ấy thiếu. Một phần rất là quan trọng nên phải bôi đỏ. Và bây giờ chúng mình sẽ xem cấu trúc ngữ pháp của bạn ấy nhá. Cấu trúc ngữ pháp thì về mặt mình sẽ loại bỏ từ good, bởi vì từ good nó cảm tính quá, mình dùng từ complex, cấu trúc câu phức tạp. Định nghĩa cấu trúc câu phức tạp trong tiếng Anh thì mình trong writing mà viết báo cáo khoa học á thì mình chỉ tìm kiếm ba thứ sau này. Relative clauses, câu mệnh đề quan hệ bao gồm có who, whom, which. Rồi, thứ hai đó là subordinate clauses là các mệnh đề chính phụ. Mệnh đề chính phụ thì gọi là nó nối với nhau bởi mấy cái từ nối như kiểu because, as, while gì đó. Và thứ ba đó là các cấu trúc câu so sánh, comparatives, các cấu trúc câu mà thường nếu mà em thêm được vào, ví dụ cô có thấy một bài của bạn Đại có viết not only but also, ví dụ trong bài của bạn chẳng hạn, thì thực ra not only but also là tính vào một dạng subordinate clauses, mệnh đề chính phụ rồi. Thì mình có viết ở đây. Và còn câu điều kiện thì hầu như em không dùng được trong cái writing task 1, tại vì writing task 1 là miêu tả sự thật có trên tờ giấy, nên thường câu điều kiện nó không xuất hiện ở đây. Thế chúng mình sẽ xem trong các loại này thì em thấy cái gì nhá. Chúng ta sẽ bắt đầu từ mở bài. Mở bài thể hiện ngay một câu ghép chính phụ với từ how được cho vào giữa. Ví dụ tự nhiên là nói câu biểu đồ thể hiện là, xong rồi em dừng câu.
Là gì nói tiếp đi, thì bảo trà được sản xuất như thế nào với việc nối bằng từ how, thì mình sẽ bắt đầu bôi vàng các mảng ngữ pháp tốt. Rồi sau bây giờ mình sẽ muốn nhờ một bạn, mình sẽ ký hiệu nó màu vàng, cùng làm với mình nhá. Mình sẽ nhờ bạn sẽ cùng gạch chân các cấu trúc ngữ pháp tốt với mình. Mình sẽ xin được nhờ bạn Nguyễn Tâm. Tâm ơi, mình đã làm gạch chân câu đầu tiên rồi, tiếp đi em. Dạ vâng, em thấy nó có phần so that in this state not only but enter step. Rồi, when này đã chứ em nhỉ? Đấy, không chỉ là linking words Vâng. đâu, mệnh đề quan hệ chính phụ này. Đấy, mình bảo bước đầu khi liên xảy ra khi, em dừng lại phát mình bảo khi nào? Thì đó, nó đòi hỏi phải có vế đằng sau thì gọi là câu chính phụ. Còn bản thân một mệnh đề không đủ hoàn thành nghĩa thì đó, nó không thể là câu độc lập được. So that, cấu trúc câu một lần nữa chính phụ thể hiện mục đích. Tiếp đi em. Vâng, which ở câu meanwhile có từ which aim. Rồi, which aims. Tiếp đi em. Câu mệnh đề quan hệ. Tiếp đi em. Vâng, tiếp tục lại có which ở dưới câu in the traditional method. In the traditional method. Chỗ này mình phải nói rằng với việc bạn ấy sử dụng using làm cái đuôi của mệnh đề chính cũng khá là tốt. Lá có thể được xử lý dùng hoặc là phương pháp truyền thống hoặc phương pháp hiện đại. Trong cái traditional method bạn ấy dùng which. Nó có Tiếp đi em. either or đấy đúng không cô? Either or, yes. Either or. Yep. Đúng rồi, em đọc là either or hoặc either or đều được em ạ. Tiếp đi. Either or. Ừm, có một cái so sánh đó là e quicker and smaller. Cái từ which kia nhiều quá rồi cô ạ. Có Cái cần quan phải trọng highlight là lại không? nó nhiều, nhưng câu chuyện là khi em đọc ấy, em không cảm thấy nó bị mất tự nhiên, chỉ khi mình highlight lên thì em mới biết là ui dồi ôi, nó dùng mệnh đề quan hệ tần suất áp vậy. Tức là khi em đọc mà em cảm thấy ok, tức là bản thân nó được sử dụng tốt theo kiểu là it doesn't catch attention. Một loại cấu trúc ngữ pháp được dùng mà không gây lợn cợn trong đầu người đọc ấy, chỉ bởi khi nó phải được sử dụng rất hợp lý thôi. Đấy. Thì cũng không sao, tần suất dùng nhiều nhưng mà lại dùng hợp lý thì không có vấn đề gì. Tiếp đi em. Em thấy có phần có hai cái which ở đoạn cuối nữa. Đúng rồi, hai cái Which which. change. Đúng rồi. Chính xác em ạ. Và cái which của bạn ấy dùng cũng theo kiểu khác đó. Ví dụ như là mà mình sẽ lấy ví dụ nhá. Tâm có thể nhìn thấy là cái which này này. Cái which ends at á là nó thay thế cụm danh từ đúng không em? Vâng. Đấy. Nhưng cái which, cả hai cái which đằng sau ấy thì nó đều thay thế cái gì hả vợ Tâm? Hai cái which cuối cùng ấy, nó không thay thế cụm danh từ đâu em ạ. Nó thay thế cái gì? Đây này. Ví dụ trong bước này thì enzymes phản ứng với không khí phản ứng với nhau. Điều này Và cái bước này nó thay thế cho cả một gì nhỉ? Một là một mệnh đề, đúng không? cái course. Đấy. Đấy rõ ràng là cả hai chức năng của từ which đó. Which có thể thay thế cho một cụm danh từ và which cũng là từ duy nhất có khả năng thay thế cả một mệnh đề. Bạn viết ngữ pháp tốt lắm đấy. Và cấu trúc câu của bạn ấy thì còn không sai nữa. Mình phải nói như thế này này. Nếu em tìm kiếm một bài mà một giáo viên tiếng Anh đi thi thì cũng chỉ viết thế này thôi, cũng chẳng viết được thế nào nữa. Mà examiner có khi viết bài mẫu chưa chắc đã hay như thế này. Tại sao mình nói như vậy? Bởi vì có rất nhiều examiners. Và examiners thì họ tốt ở điều gì? Họ tốt ở examining. Họ tốt chấm thi thôi. Còn chưa chắc họ, tức là họ biết cái tiêu chí chấm thi, còn bản thân họ dạy học chưa chắc đã hay. Thật, rất nhiều examiner dạy học chán lắm. Hay bản thân họ viết bài mẫu ấy, chưa chắc đã hay đâu. Nó giống như kiểu là một người chuyên đi thẩm thức ăn ấy, để biết cái thức ăn đấy có hay không, có ngon không. Chưa chắc họ tự nấu được món đó em ạ. Thì đây là một bài viết rất là tốt luôn ấy. Mình có thể nói rằng là về mặt từ vựng. Từ vựng thì em sẽ thấy rằng là hầu như là bạn cũng dùng lại từ vựng trong bài thôi. Bạn chỉ paraphrase một vài chỗ ít ỏi, ví dụ như là từ picked được paraphrase thành từ harvest. Hay là cũng không có từ nào khác mà thay thế nhiều, hay bạn ấy thay những cái từ như kiểu thêm vào như kiểu là release này, hay là độ ẩm được removed này, đấy là những từ rất ít bạn ấy thêm vào. Thì mình có nói với các em là bản chất của cái bài diagram ấy, phần lớn là em sẽ cần phải sử dụng một cách chính xác những từ vựng được cho để hình thành một bản báo cáo, một thông điệp có ý nghĩa. Còn cái khả năng mà em có thể paraphrase thì lại không quá nhiều. Thế nên từ vựng lại không phải là cái em lo lắng nhất trong bài diagram. Thì bây giờ chúng mình sẽ cùng nhìn một bài viết nhá. Một bài viết mà đối với mình năng lực ngôn ngữ rất là tốt. Thì điểm của bạn là như thế nào? Chúng ta hãy cùng nhìn vào đây.
Thử xem xong cuối cùng bạn được bao nhiêu điểm nhá. Mình phải nghĩ rằng người mà viết được một bài mẫu như thế này là trình độ Cô tốt ơi, lắm đấy. Hả? Ừ. cô cho em hỏi, cô bật lại cái bài lúc nãy được không? Cô ở cái câu là after being dried, the leaves can be treated using either the traditional method or the modern method ý cô. Thì em đang thấy là cái phần using ấy nó không đồng chủ ngữ là the leaves ạ, tại vì cái lá thì làm sao mà dùng được hai method ạ? Đây không phải là mệnh đề đây không phải là mệnh đề theo kiểu là mệnh đề quan hệ chính phủ đâu, theo kiểu mệnh đề quan hệ which, bỏ which đâu em ạ. Mà cái đối với việc là khi em nói đến bình thường các em sẽ có từ by, nhưng mà trong tiếng Anh á, thì nó có các cụm đó là em có thể thay vì việc sử dụng từ by thì em sử dụng using rồi cộng với một tân ngữ. Đây là một loại cấu trúc khác đấy. Ví dụ như mình có thể nói đó là I I have different methods to deliver my lesson. Okay, so ví dụ cô sẽ nói như thế này: I delivered my lesson today using slides. Đó, thì thực ra cái từ using á, using cộng tân ngữ đứng sau cả một mệnh đề đầy đủ ấy, nó chỉ có tác dụng bằng từ by thôi hả? Nó không Vâng liên ạ. quan đến việc dùng mệnh đề quan hệ đâu em ạ. Nó giống kiểu khi nãy em không muốn dùng từ by đúng không? Em dùng using rồi cộng với tân ngữ, thế là được em ạ. Tức là nó cũng không cần phải đồng chủ ngữ đúng không ạ? Không. Ví dụ she makes me feel much better using beautiful words. Thế xong đấy em ạ. Tức là đơn giản là em muốn nói bằng một cái cách thức nào đó thì công thức là như sau: mệnh đề cộng using cộng tân ngữ em ạ. Vâng ạ. Chứ không phải là cấu trúc của mệnh đề quan hệ đâu. Rồi, vậy thì bây giờ chúng mình sẽ nhìn vào một cái bài với năng lực ngôn ngữ rất tốt như thế này nhá. Trước hết thì mình sẽ nhìn vào phần Task Achievement. IELTS chấm sẽ rất mạnh mẽ nào. Chúng ta sẽ xem một thí sinh siêu mạnh, có lẽ là mở trung tâm tiếng Anh rồi, xong rảnh đi thi IELTS nào. Chúng mình sẽ bắt đầu với phần đầu tiên mà IELTS quan tâm hàng đầu, Task Achievement. Thứ nhất là mình sẽ, mà một thí sinh muốn được điểm ở các ban này thì họ phải đáp ứng tất cả các gạch đầu dòng, chứ không thể đáp ứng một trong những gạch đầu dòng. Và đối với các examiner thì họ chấm theo ban điểm thôi, họ chấm theo cái phần miêu tả này thôi. Thì trước hết là a clear overview là của ban 7, và mình không tìm được overview nên thí sinh này không thể cho ban 7 ạ. Thế làm nào? Ban 6 a clear overview mình cũng không tìm được đặc điểm của thí sinh của ban của cái này ạ, nên mình tiếp tục sẽ phải hạ điểm xuống nữa. Và chưa tính đến chuyện là nếu mà thí sinh này có overview thì mình cũng chỉ có thể cho thí sinh này cao nhất là ban 6 thôi, tại vì có một dòng như thế này, details may be irrelevant, chả liên quan, inappropriate, không phù hợp, or inaccurate, thông tin sai. Vì vậy mà các em đừng chỉ vì một vài cái từ như kiểu em bảo ôi cái bài này ngắn quá nhờ, mình phải add thêm một câu mình biết về chủ đề này, là cho em maximum 6 điểm luôn thật đấy ạ. Details may be irrelevant, chả liên quan đến bài, chính là giống kiểu not given của môn đọc á. Inappropriate or inaccurate, đây là việc thí sinh trích thông tin sai, thì nó là ở cái dòng này, tại vì task 1 là về báo cáo khoa học mà. Thì như vậy là thí sinh maximum đã được 6 rồi, vì thí sinh cho thêm một câu là bây giờ người ta thích trà túi hơn trà lỏng, là thí sinh đã ăn đòn vì câu đấy rồi. Nhưng thêm một chuyện nữa là thí sinh không có overview, nên là mình sẽ đẩy xuống tiếp ban 5. Vậy thì đối với ban 5 ấy, nó sẽ có một dòng là with no clear overview. Ok, với tất cả những nỗ lực của thí sinh, reward thí sinh ban 5, ghi xuống số 5, xong, chấm tiếp. Đó, như vậy mình sẽ cho thí sinh đến 5 điểm ở hạng mục Task Achievement. Và bây giờ mình sẽ di chuyển sang hạng mục tiếp theo là Coherence and Cohesion. Thì mình sẽ cho thí sinh cái gì? Coherence and Cohesion thì về cơ bản ấy, chấm nhiều nhất là chấm 3 thứ: phân đoạn, paragraphing, thứ hai đó là chấm linking words, và thứ ba đó chính là chấm việc bạn ấy chia thông tin, tổ chức nhóm thông tin có logic hay không. Tức là ví dụ như bạn ấy đặt các bước hoặc các thông tin lại cạnh nhau thì vì cái logic gì. Nó giống như kiểu là khi em có 4 đường mà có 3 đường tăng, 1 đường giảm, thì em quyết định đặt 3 đường tăng vào là 1 và đường giảm em tách riêng ra, thì mình thấy cái logic rất là rõ. Thế thì mình cảm thấy linking words của thí sinh này quá là xuất sắc, thì mình cảm thấy rất là thích thí sinh này về tính logic cao. Vậy linking words tốt nữa, vậy mình sẽ muốn chấm từ ban 9 đổ xuống. Skillfully manages paragraphing. Cái manages này là nó không có chữ candidate ở đây. The candidate skillfully manages paragraphing. Nó có chia đoạn đâu mà paragraphing nhỉ? Đẩy xuống điểm thôi, đẩy điểm xuống tiếp.
the candidate uses paragraphing sufficiently and appropriately. Ở đây là thí sinh chia đoạn đủ, tức là nó có đoạn mà phải đoạn chia đủ, và appropriately thân bài của nó một cục thù lù đủ gì, hạ điểm tiếp. Như vậy là đây là ban 8 rồi đúng không? Vậy thì hạ điểm tiếp thí sinh nhỉ? Xuống đây thì mình sẽ thấy một dòng đó là logically organizes information and ideas, a range of cohesive devices or a range of linking words. Và đây là chỗ đầu tiên, một ban điểm bắt đầu tiên không có vai trò của paragraphing. Như vậy là nếu ban điểm đã không phạt vấn đề paragraphing, mình sẽ reward thí sinh này, mà bởi vì nó làm quá tốt linking words ạ. Ban cao nhất mà có thể đạt được mình cho nó 7. Thì đối với ban task 1 họ sẽ ghi rất rõ là họ sẽ cho em ban 7. Còn đối với task 2 nếu em không chia đoạn thì IELTS sẽ ghi rất rõ là họ sẽ cho em ban 5, cao nhất của coherence and cohesion. Phạt nặng lắm em ơi. Đấy, thế thì thí sinh này sẽ có 5 và 7. Mình chấm tiếp sang bên này. Lexical resource thì mình sẽ phải nói rằng khá là khó cho các em ở ban của cái bài này để có thể đạt được điểm ban 9 của từ vựng. Tại vì cái bài này em bị một cái lượng phụ thuộc khá là lớn và từ vựng cho sẵn trên diagram. Mình sẽ cho thí sinh ở ban 8. Thí sinh làm khá tốt, range từ vựng tốt, làm trôi chảy, linh hoạt, ý nghĩa chính xác, chẳng sai gì cho ban 8. Và mình sẽ phải nói rằng mình rất muốn reward thí sinh này ban 9 về grammar, bạn làm quá tốt luôn. Grammar của bạn không sai câu nào, về mặt ngữ pháp và cấu trúc của bạn ấy dùng như thế đối với mình đã là a wide range of structures rồi. Em chia thử bạn xem bạn được bao nhiêu điểm khi điểm trả về ạ? 5, 7, 8, 9. Em chia thử xem. Em chia thử đi em ơi. Điểm bạn làm tốt lắm luôn đấy. Em chia thử xem mọi người chia, cô không biết 5, 7, 8, 9 là bao nhiêu. Chia thử xem được bao nhiêu. Mấy? Không time cho cục 7 à? Đó, nó mà nhận điểm ra là nó xé giấy luôn em. Nó mà nhận điểm ra là nó xé tờ giấy thi luôn đấy. Bởi vì năng lực 7.25 ạ. 7.25 là xuống 7. Thì tại vì điểm IELTS á, thì điểm tổng của em là sẽ làm tròn lên, còn điểm thành phần của kỹ năng thì nó sẽ được làm tròn xuống. Thì để IELTS em không có được lợi quá mà không có bị hại quá thì họ sẽ làm tròn lên ở điểm tổng và làm tròn xuống ở điểm thành phần. Thì em có thấy không, đây là một thí sinh có năng lực ngôn ngữ xuất sắc. Mình phải nói rằng là bạn ấy sẽ cực kỳ ức chế khi mà bạn nhận điểm về. Thì bây giờ em nhìn đó, đấy chính là điều mà bạn sẽ nhận điểm 7. Như một người có một năng lực ngôn ngữ cũng được, nhưng mà bạn ấy làm cực, và mình phải nói rằng rất nhiều trong số các em ở đây đều có thể đạt điểm 7 của phần viết. Tức là em bảo ui nhưng ngữ pháp của em lỡ đi thi em không viết tốt được như bạn ấy thì sao? Làm sao em được 7? Em xử lý để tốt. Thân bài em làm phần coherence and cohesion em làm đúng như cô kia yêu cầu, chia đoạn, linking words, là em đã có thể đạt được những điểm rất cao ở task achievement và coherence and cohesion rồi em ạ. Dù từ vựng của em nó rất đơn giản và cấu trúc ngữ pháp của em thì không phải ghép liên tục như bạn này. Điểm về hai đứa vẫn điểm 7 bằng nhau. Đấy, thì mình cũng muốn nói với em là đây là một chuyện rất thường xuyên xảy ra khi chấm thi, chứ không phải là chỉ một bài này đâu. Cái người điểm các thí sinh được điểm khá là thấp lại là task achievement. Đấy, bởi vì các bạn không quan tâm đủ đến nó. Đây là một bài mà mình phân tích mẫu cho em. Đấy là điểm 7 của một thí sinh mà có năng lực ngôn ngữ là 8 với 9 luôn đấy ạ. Và em bảo rủ cái bài viết như này mà cũng cho 9 điểm về grammar. Không cho 9 grammar biết cho bao nhiêu điểm nữa. Câu thì 100% các câu không sai ngữ pháp, có đủ các yếu tố của complex. Vậy thì còn đòi hỏi gì một thí sinh như thế này nữa. Rồi, đấy ạ, 7 điểm. Nó nhận về là nó sẽ đi thi lại thêm 5 lần nữa đấy. 5 lần nữa thì cái thí sinh này đi thi nó bảo chứ tao biết đã như thế rồi mà cho tao 7 điểm, nhưng tao là giáo viên dạy IELTS, tao cần 8.5. Vậy thì chiến lược đó là tao sẽ viết câu phức tạp hơn nữa và tao sẽ paraphrase điên đảo, đi thi lần sau có khi điểm nó còn thấp hơn đấy. Biết lý do tại sao không? Vì cái mà các bạn này cần sửa ấy, đó là coherence and cohesion and task achievement nó không sửa. Nhưng sau đó thì nó lại làm cho ngữ pháp của nó trở thành lengthy, dài dòng, và từ vựng thì trở thành paraphrase nhiều quá nên mất tự nhiên. Có khi đi thi lần sau điểm nó thấp hơn em ạ. Đấy, thì mình sẽ trả lời em một vấn đề thường xuyên gặp trong kỳ thi IELTS như thế đấy. Vậy thì mình rất hy vọng là em hiểu là kỳ thi đòi hỏi điều gì. Examiner họ chấm theo ban điểm thôi em ạ, và họ sẽ trả về. Tất nhiên là họ không có phần giải thích như mình đâu.
Chỉ có là khi các em ở đây thì các em đã hiểu rồi thì em cũng nên lựa chọn một cách viết đơn giản. Vậy thì bài tập về nhà của em là bài này. Rồi, vậy bây giờ chúng mình sẽ check hộ cô trong phần chat box xem em đã nhận được cái file đấy chưa nhá. Thủy ơi, em check dùm chị xem em có nhận được file nào không ạ? Dạ, em có nhận được cái homework production of a lead pencil. Rồi, ok. Đọc cho chị, ví dụ nhé, chị biết rồi, từ này đọc là với động từ thì mình đọc là lead, đúng không em? Nhưng mà bây giờ lại chị cần chức năng danh từ cơ. Vì ở đây thì nó là danh từ, khi là danh từ thì nó là một loại chất liệu em ạ. Chất liệu chì để sản xuất bút chì đấy em. Thì không biết là sẽ đọc thế nào, với nghĩa là chì nó đọc khác ấy. Đọc thử cho chị thành âm e xem nào. Danh từ à? Thúy. Dạ, em đây. Đọc là Đọc âm bút e chì. hả chị? Đọc âm e. Lead. Đúng rồi, lead pencil. Lead. Đúng rồi. Đây, của Cambridge. Lead. Rồi, ok. Production of lead pencils. Vậy bây giờ xin mời các em một bài cực kỳ tiêu biểu của quy trình sản xuất trông sẽ như thế nào. Chúng ta sẽ có đầy đủ một quy trình sản xuất. Rất nhiều bước, nhiều lắm. Bây giờ thì mình sẽ gửi em vào các cái nhóm. Và nhiệm vụ của em thì chắc chắn em vẫn không được tra từ điển rồi. Em sẽ cùng với bạn mình lý giải xem là các bước này nó xảy ra như thế nào. Và một là em sẽ cùng bạn em lý giải là chu trình này hoạt động như thế nào để hiểu đã. Hai đó là em sẽ chia đoạn như thế nào. Đấy, và ba là em sẽ phải đoán cái form từ. Những cái từ này họ cho em trong bài này thì form là gì? Ví dụ danh từ hay động từ, đếm được hay không đếm được em nhé. Rồi, bây giờ cô mời các bạn nhận file ở trong phần chat box ạ. Và các bạn sẽ chuẩn bị bước vào trong nhóm nhé. Bạn sẽ có 4 phút cho việc hiểu diagram và chia đoạn. Xong sau đó chúng ta quay trở về màn hình chính, thống nhất với nhau thôi. Xin mời em nhận file và nhận lời mời của mình vào các nhóm nhé. Chào, bây giờ share màn hình nhá, rồi chúng mình sẽ cùng phân tích bài này với nhau. Em sẽ phải viết thân bài này đấy. Trước hết là mình sẽ xem là mình sẽ hiểu cái bài này như nào. Bây giờ cô sẽ muốn nhờ bạn bạn Ngọc Hào vừa bị out ra ngoài rồi. Cô xin được nhờ bạn Ngọc Diệp. Xin chào Ngọc Diệp. Ngọc Diệp giúp cô nói về các bước xem là em sẽ hiểu các bước như thế nào không? Vâng ạ. Lần lượt từng bước một ạ. Đúng rồi, từ đầu luôn em. Từ đầu là mình sẽ gieo mầm cây ạ. Sau Rồi. 4 tháng thì sau 4 tháng thành cây con thì mình sẽ đem đi trồng lại. Đợi cô một chút. Trước hết thì bây giờ Diệp có biết tại sao người ta có chữ replanted này không? Tại sao động từ lại được sử dụng dạng đuôi ed thế này em? Tại vì là những cái cây này sẽ được đem đi trồng lại. Tức là ở đây đang dùng dạng bị động, không phải dạng quá khứ đơn đúng không? Thì các em thấy từ replant ở đây nếu bước đầu các em muốn thì chắc chắn là động từ plant rồi, động từ trồng. Bước sau là nó ghi là replant mà. Thứ hai đó là nếu mà em muốn dùng từ gieo hạt thì em cũng có thể thêm một chút, ví dụ như kiểu là sow seeds, gieo hạt. Trồng cây thì các cái cây này thì tân ngữ sẽ gọi là gì nhỉ Diệp nhỉ? Chủ ngữ của cái từ này là gì hả Diệp? Ví dụ bước 1 mình có sow seeds or plant trees. Bước 2 thì cái đống này gọi là gì? Trees. Trees. Ok, em có thể gọi là young trees hoặc là một từ nữa. Young trees hoàn toàn không sai, các em cứ dùng đi. Tại vì ở đây trên lớp mà. Còn thời gian thì mình cứ cung cấp cho em thôi. Ngoài ra thì các em có thể sử dụng từ saplings. Saplings là các cái cây non. Young trees cũng được. Sau 3 năm thì chuyện gì xảy ra Ngọc Diệp? Sau 3 năm thì tin là gì nhỉ? Là kiểu như em nghĩ là tin nó là làm thưa ấy ạ, nghĩa là mình trồng thưa ra ạ. Đúng rồi. Ở đây thì họ đang dùng dưới dạng động từ phân từ 2, họ nói được tỉa mỏng em ạ. Tỉa mỏng. Rồi tỉa cây đấy, ta tỉa bớt đi. Và sau 14 năm thì sao?
Sau 14 năm thì sẽ thu hoạch. Thu hoạch là từ gì? Ở đây chắc vì cây lấy gỗ nên em định dùng từ cut Được, down. đúng rồi, chính xác. Em hoàn toàn có thể sử dụng từ cut down, hoàn toàn chính xác mà. Còn đúng từ chặt luôn, các em cũng có thể sử dụng chop, chặt luôn đấy. Chop down này. Và ngoài ra thì em hoàn toàn có thể dùng một từ mà Diệp vừa nói, dịch sát ra tiếng Anh luôn, harvest. Bất cứ thứ gì em trồng hoặc nuôi đợi đến ngày thu về đều có thể dùng từ harvest. Và chỗ này á, nếu các em muốn có một cấu trúc câu gọi là mệnh đề hai vế ấy, thì em dùng cấu trúc câu once này, tức là khi mà cái cây á, bởi vì em bảo ôi dồi ôi, em không muốn bịa thông tin đâu, bây giờ chỉ chặt cây thôi chứ once gì cô. Thì khi những cái cây này em chỉ nói là khi cái cây đạt đến một độ cao nhất định á, thì có bịa đặt thông tin gì đâu, mà đạt đến một once the trees have reached a certain height and size, thế là được. Tại vì cấu trúc once này là cấu trúc cộng với hiện tại hoàn thành. Khi mà cái cây đạt được một kích cỡ nhất định thì người ta chặt nó xuống, thế là xong. Bước tiếp theo là gì, Diệp? Bước tiếp theo là lấy gỗ và làm thành những cái thanh gỗ mỏng. Cái lát, dùng tiếng Việt. Lát. Rồi, các cái lát này sau đó thì sao? Sau đấy được đem đi xử lý. Đúng rồi. Xử lý xong 60 ngày thì sẽ đến công đoạn là đưa cái ngòi cái ngòi chì đen vào dán vào trong. Đúng rồi. Từ glue này thì nó vừa là chất liệu, đối với các chất liệu thì chắc chắn em dùng những danh từ không đếm được, hồ, hoặc là bản thân nó là động từ dán dính. Còn cái groove này là gì? Mũi tên nó chỉ vào gì hả em? Groove là có phải là cái khe không ạ? Đúng rồi, cái khe, cái rãnh. Chính xác em ạ. Người ta đặt ngòi chì và người ta dính nó vào trong cái rãnh á. Rồi sau đó thì sao hả em? Sau đấy sẽ lấy một tấm gỗ mới và ép Rồi. lên. Đúng rồi, để tạo thành ở cái bước đấy gọi là sandwich ạ. Đúng rồi, a pencil sandwich. Thì cứ cái gì bị kẹp thì người ta đều gọi là sandwich thôi, đúng không? Chúng ta có một tấm này, the current slat, and then they put a new slat on. Thì on top thì nó tạo thành a pencil sandwich. Và cái pencil sandwich này sau này thì nó bị sao em? Nó sẽ được ấn dưới nhiệt độ cao ạ. Đúng rồi. Các em chỉ việc sử dụng đúng miêu tả như nó được ấn dưới nhiệt độ cao, xong under heat là được. Và tiếp theo thì người ta làm gì? Tiếp theo người ta sẽ cắt gọi là từng thanh ra. Đúng rồi. Cut the pencil sandwich into different pencils. Tiếp tục là người ta làm gì nhỉ? Wow. Sau đấy họ sơn góp nhọn và đóng tem. Đúng rồi, chính xác, stamped, đóng tem. Cuối cùng là đóng gói. Đóng gói là gì? Packaging. Đúng rồi. Nhìn cái form động từ đi Diệp, cho cô đúng cái form cho nó thống nhất về toàn bộ các động từ này. Em nhìn các động từ họ đang để dưới dạng gì nhỉ? Động từ bị động, phân từ hai, chính xác. Thế thì phải nói từ đấy là gì nhỉ? Packaged. Đúng rồi, packaged. Em dùng từ pack hoặc packaged đều được. Rồi đấy, chính xác ạ. Tức là bài nó đang dùng rất thống nhất cho em là nó muốn là cái đối tượng bút chì bị tác động. Đấy, thì cứ dùng theo bài cũng chả sao. Cô cảm ơn Diệp. Hoàn toàn chính xác rồi. Thì em sẽ thấy đây là nếu mà phải thêm á, đấy em thấy về từ vựng thêm được cái gì đâu. Thêm được cut down, thêm được packaged, thêm được không thích dùng young trees thì chỗ này dùng thành saplings. Nên mình mới nói là bản chất cái bài của diagram thì đa phần là em xài cho tốt cái từ mà người ta cho em để tạo thành một thông điệp có ý nghĩa thôi. Cảm ơn Diệp. Vậy bây giờ thì chúng ta sẽ chia đoạn thế nào đây? Nốt đi cho xong nào. Cô xin mời Khánh Linh ạ. Nốt đi cho nghỉ nào. Thích đi em. Nhóm em vẫn đang phân vân lắm nhưng mà vẫn chốt là chia thành 3 đoạn ạ. Rồi 3 đoạn đi. Bước 1 nào. Theo ý của em thì em sẽ chia đến đoạn chop down. Đúng rồi, chính xác. Gọi là pre-production. Đến đây là chắc chắn hoạt động trên nông trường nó kết thúc rồi em ạ. Đấy, đến đây thôi. Đấy, bước 1 nhá. Rồi, đây chính là pre-production. Em thấy là người ta collect materials, đúng không? Rồi tiếp đi em, bắt đầu từ khi chúng ta có material rồi, có chất liệu rồi, chúng ta sẽ bắt đầu biến đổi cái chất liệu đó cho đến ngày ra được một cái sản phẩm mình mong muốn. Mình tiếp đến đâu em nhỉ? Sẽ đến đoạn cắt ạ. Đúng rồi, chính xác. Tức là em sẽ thấy rằng em sẽ biến đổi từ cái lúc mà em cắt nó thành lát, em là xử lý, em làm đủ mọi thứ cho đến lúc mà em bắt đầu thành hình ra một cái sản phẩm sau cùng của em.
Đấy. Rồi, và bước cuối cùng, có nhớ tên gọi của các bước cuối cùng là gì không Khánh Linh? Ờ, em không em quên rồi ạ. Không sao. Người ta gọi là after production nha. Hoặc là post production. Đấy, thì sau khi mình có một cái sản phẩm rồi thì mình bắt đầu là kết thúc sản xuất, thì bắt đầu kiểu là sơn làm đẹp rồi đóng gói cho nó thôi. Thực ra các bài khác họ sẽ vẽ thêm một bước nữa là bước delivered, sản phẩm được transported or delivered. Chưa đoạn hoàn toàn hợp lý mà. Thì đây, cô cũng sẽ gửi cho các em cả cái file, cô sẽ gửi cho em một file sạch đẹp, file mà cô đã viết vào này nữa, để cho em có phần sử dụng nếu em muốn. Và đây chính xác là một cái chu trình sản xuất rất là đầy đủ của IELTS. Đi thi, em sẽ thấy là nó được lặp lại với các bài mà sau này đi thi đã từng thi của IELTS là sản xuất cà phê, từ cái ngày hái cà phê trên nông trường, sản xuất nước cam, sản xuất lá trà, và đây là sản xuất bút chì. Đấy, một quy trình sản xuất tiêu biểu là trông nó sẽ như thế này em ạ. Mình cứ làm các bài tiêu biểu và cơ bản trước, sau đó là các bài khó và nâng cao mình sẽ xử lý dần cho em. Cứ phải làm các cái thứ cơ bản trước, vì cơ bản là cũng đi thi cái lũ này thôi. Rồi bài tập về nhà của em thì em sẽ viết thân bài thôi em ạ. Một lần nữa thì những cái gì mà em đã viết ở trong bài lá trà sẽ được tái sử dụng trong bài này khá nhiều. Công thức ngữ pháp thì vẫn vậy. Chỉ có mỗi một điều là các bạn sẽ bảo cô là cô ơi, bài này á thì em thấy là hơi nhiều bước ấy cô. Ví dụ bài lá trà thì thực ra là chỉ có 5 bước chính thôi. Thế cái bài này mà em nhìn á là em cũng thấy là khoảng tầm 11, 12 bước cô. Thì ví dụ cái bước nào mà nó ngắn quá ấy, thì em gộp hai cái bước lại là một, bằng các từ như kiểu before doing something or after doing something, có được không hả cô? Thì mình thấy là hoàn toàn rất ổn. Vì bản thân như thế này này em này, bản thân ở bài này nó chia ra quá nhiều bước nhỏ. Ví dụ cái bài lá trà ấy, nó chỉ có 5 bước, nhưng trong nội tại mỗi bước lại rất nhiều thông tin. Đấy, cái bài này thì nó khác, nó có rất nhiều bước nhỏ nhưng mỗi bước thì lại rất là đơn giản. Thế nên là chuyện nếu mà em muốn ghép giữa các bước bằng các từ nối rõ ràng cũng được luôn em ạ. Đấy. Cảm ơn em. Mình đã kết thúc buổi học ngày hôm nay. Mình kết thúc buổi học ngày hôm nay tại đây nhá. Nếu em có câu hỏi gì em có thể ngồi lại hỏi mình, nếu không có thể nghỉ rồi. Cảm ơn em.